Ngày 26 tháng 3 năm 1991, vùng quê núi Warrior, tỉnh Daegu, một ngày trời xuân nắng nhạt, các trường tiểu học đều cho học sinh nghỉ do một cuộc tuyển cử được tổ chức tại địa phương. Một nhóm học sinh tiểu học gồm 5 cậu bé, độ tuổi từ 9 đến 13, rủ nhau đi bắt ếch tại vùng núi Warrior. Cả 5 đứa đều cùng học tại trường tiểu học Songseo, thành phố Daegu, và nơi ở của các em chỉ cách khu vực núi 3,5 km. Đến mãi chiều muộn, mặt trời đã xuống núi, nhưng gia đình vẫn không thấy bóng dáng của 5 cậu bé đâu cả. Những cậu bé ếch, tên của truyền thông đặt cho các em, đã mãi mãi không bao giờ trở về nữa. Vụ án bí ẩn, những cậu bé ếch suốt 26 năm chưa có lời giải, đã có nhiều giả thiết được đưa ra. Liệu đây chỉ là một tai nạn hay là một âm mưu được che giấu từ chính phủ? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu qua bộ phim tài liệu Những cậu bé bắt ếch, được phát hành năm 2019 bởi Netflix. Những cậu bé mất tích trong buổi chiều ngày hôm ấy bao gồm Kim Jong-kyul, 12 tuổi, Kim Jong-sik, 10 tuổi, Park Chang-in, 11 tuổi, Woo Chun-won, 14 tuổi và Chu Ho-young, 13 tuổi. Khoảng 8 giờ sáng, 6 cậu bé từ lớp 3 đến lớp 6 đang theo học trường quốc gia Songseo. Vào thời điểm đó, một trong số 6 cậu bé đề nghị ra ngoài chơi một chút. Sau khi suy nghĩ về những nơi khác và những thứ để chơi, các cậu bé quyết định đi đến núi Warongsan gần khu phố để thu thập trứng ếch. Trong đó, Kim Tae-ryong đã rời nhà mà không ăn sáng. Vì vậy, cậu đã quay về và nhìn thấy các bạn khác đang ở lối vào của núi Warongsan. Do nghe lời mẹ, đừng đi quá xa, đừng đi theo các bạn, đi chơi mà về nhà sớm. Chính lời nói ấy đã cứu mạng của Kim Tae-ryong. Khoảng 9 giờ 4 phút, các cậu bé đã được một nhân chứng khác bắt gặp đang đứng trước căn hộ của trường đại học hàng không phía trên siêu thị Warrior. Sau buổi sáng ngày hôm ấy, gia đình, người thân của các cậu bé có lẽ sẽ không bao giờ tưởng tượng được rằng đó là lần cuối cùng họ được nhìn thấy con của mình. Đến chiều tối muộn nhưng vẫn không thấy 5 cậu bé quay về. Nghĩ rằng các con mình đã mất tích, gia đình các cậu bé lập tức tới sở cảnh sát địa phương để trình báo. Một cuộc tìm kiếm trên quy mô lớn với sự tham gia của dân làng cùng phụ huynh, họ xới tung từng đất nơi ngọn núi cạnh đó, dò từng ngõ ngách nơi khu vực xung quanh, nhưng vẫn không thấy một manh mối nào được phát hiện. Cuộc tìm kiếm diễn ra từ 7 giờ tối cho đến tận 3 giờ sáng hôm sau. Vụ án mất tích đã tạo ra được sự chú ý trong dư luận. Tất cả báo chí, truyền thông đều vào cuộc đưa tin, trong khi cuộc tìm kiếm của cảnh sát vẫn diễn ra trong vô vọng. Vụ án rúng động và tạo nên nhiều áp lực đến mức tổng thống lúc bấy giờ là Roh Tae-woo cũng phải điều động hơn 300.000 nhân viên cảnh sát, quân đội và người dân tình nguyện tham gia vào quá trình tìm kiếm. Cả nước đều mong ngóng, dõi theo và cầu nguyện cho những cậu bé sẽ bình an trở về. Khoảng thời gian tìm kiếm đó, đã có khoảng 8 triệu tờ rơi được phân phát trên toàn quốc gia. Thậm chí, chính quyền còn treo thưởng 42 triệu won, khoảng 35.000 đô la thời điểm đó, cho ai tìm được tung tích của những cậu bé ếch. Vào ngày 12 tháng 1 năm 1996, 5 năm sau sự việc mất tích của 5 đứa trẻ, bỗng xuất hiện một người đàn ông tự xưng là nhà tâm lý học, thông báo rằng cha của Kim Jong-sik là thủ phạm. Ông ta tên là Ga Won Kim. Ga Won Kim sinh ra ở Cheongju. Sau khi hoàn thành bằng cử nhân và thạc sĩ tâm lý học tại Đại học ENM ở Hoa Kỳ, ông chuyển đến học tại Đại học Nevada và là người Hàn Quốc đầu tiên nhận bằng tiến sĩ về tâm lý học vật lý. Ông trở về Hàn Quốc sau năm 1993. Ông ta rất hứng thú với vụ án và sau 3 năm điều tra, ông cho rằng cha của Kim Jong-sik là nghi phạm và cùng cảnh sát đã khám xét ngôi nhà. Cảnh sát đã tới xét nghiệm nhà Jong-sik. Họ phá dỡ bức tường, lật tung các sàn nhà nhưng không thể tìm thấy bất cứ dấu vết gì. Cuối cùng, cha của Kim Jong-sik, người bị nghi là hung thủ, đã đau khổ và uống rượu. Ông bị ung thư và qua đời vào năm 2001. Kết quả là ông Ga Won Kim đã bị sa thải khỏi cast. Ông cũng bị trục xuất khỏi Hiệp hội Tâm lý. Để hiểu rõ hơn về giải thuyết này, mời mọi người hãy cùng xem phim Children năm 2011. Cuộc điều tra đều đã đi vào ngõ cụt.
khiến tâm trí của các gia đình cậu bé trở nên tuyệt vọng. Tuy nhiên, sau 11 năm, tức vào tháng 9 năm 2002, cảnh sát tiếp tục nhận được một cuộc gọi nặc danh. Lần này, phía bên kia điện thoại vào thẳng vấn đề: tìm xác bọn trẻ ở núi Warion. Nếu các bạn muốn biết tiếp diễn của vụ án bí ẩn này như thế nào, tại sao 11 năm mới tìm thấy thi thể, hãy subscribe và theo dõi phần 2 nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.